bao la như biển Thái Bình dạt dào. Tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Lời ru êm mãi như đông lúa chiều dì sao. Tiếng ru bên thềm chẳng ta rồi bao mẹ. Mẹ thương con như vầng trăng tròn. Tình mẹ yêu mến như làn gió đùa mặt hồ. Lời ru mang mang nên như sao diều giật xa. Nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát trẻ. Đã yên giấc mẹ hiền vui sương biết bao thương con quê sớm bao tháng ngày lặn lội dẻo neo nuôi con tới ngày lớn dù cho mưa gió quặn thân người một sương hai thank you.
con thấy cái con này sao? Có thấy không? Có thấy không? Hả? Con thấy con mò à. Không, con đang quay nữa mà. Đã sao muốn nói gì xin nói đi. Con đang quay nữa mà. Tất cả những cái gì mà anh đã thân tặng cho các em thì các em không bao giờ quên trong lòng mình ở đây. Để anh Thảo nhé. Bao giờ về chú Thắng cũng nhớ tới nhà thờ hết. Rồi năm nào chú Thắng cũng cho một cái đồ kỷ niệm rất là hữu ích. Chẳng hạn như cái mai nước mấy năm nay chú Thắng uống đó là cũng của chú Thắng. Thế rồi còn nhiều những cái khác mà chú Thắng cho, nhưng mà sau đó thì các vị cũng đã mua cái này mua cái kia cho con dùng. Rồi hôm nay chú Thắng về là cho một bộ âm ly rất là tốt. Đây là cái chú đang nói đó là chú mới mới đến hôm qua. Cho nên đây là chùa Hương là diện các bạn nhé, để nói lên cái cảm mẹ lòng thăng thơ.